Xin chào tất cả các em, hôm nay chị sẽ hướng dẫn các em cách làm slime kim tuyến nhé. Nguyên liệu làm slime kim tuyến của chúng ta bao gồm hồ nước, đây là chai hồ nước. Thứ hai, đấy là nước rơm miệng. Thứ ba là màu nước. Thứ tư, đấy là kim tuyến. Cái kim tuyến này thì chị mua ở hiệu sách em nhé. Nó có giá là 30.000 mà chị mua được 12 lọ kim tuyến rất là nhiều màu sắc luôn. Và bây giờ chúng ta bắt tay vào làm slime kim tuyến nhé. Đầu tiên chị sẽ cho hồ nước vào trong cái bát. Tiếp đến các em sẽ cho nước vào. Chị sẽ cho vào đây là 5 muỗng nước. Và chị sẽ khuấy đều lên. Tiếp đến chị sẽ cho màu nước vào. Bây giờ chị sẽ cho kim tuyến vào nhé. Chị sẽ cho màu xanh da trời. Bây giờ chị sẽ cho màu xanh này vào nhé. Chị sẽ cho cả lọ vào các em ạ. Đấy, đẹp đúng không? Thật là đẹp đúng không em? Và chị sẽ khuấy đều nó lên. Em thấy chưa? Bây giờ màu nó đã chuyển sang màu khác rồi đấy các em ạ. Tiếp đến chị sẽ cho dung dịch rơm miệng vào và khuấy đều tay. Vậy là cái slime kim tuyến đầu tiên mà chị làm sắp hoàn thành rồi các em này. Và bây giờ chị sẽ kéo cái slime này ra cho các em xem nhé. Rất là dẻo đúng không em? Nhìn rất đẹp và lấp lánh đúng không em nhỉ? Đây, chị sẽ kéo nó ra này nhé. Rất là dài luôn và không bị đứt các em ạ. Đây, rất là dài luôn đấy. Nhìn rất là thích đúng không em? Và bây giờ chị sẽ để cái slime này ra ngoài bàn này nhé. Đây, chị sẽ để cái slime này ra ngoài bàn này. Và bây giờ chị sẽ làm một màu slime kim tuyến tiếp theo các em nhé. Và bây giờ chị sẽ kết hợp giữa màu hồng và kim tuyến màu vàng xem nó sẽ như thế nào các em nhé. Chị sẽ cho hồ nước vào. Tiếp đến chị cho nước vào. Bây giờ chị sẽ cho một chút màu hồng vào xem màu sắc nó như thế nào các em nhé. Màu hồng rất là đẹp luôn.
đến chị sẽ cho lọ kim tuyến này vào. Chị sẽ cho cả lọ luôn, giống như cái slime đầu tiên. Và chị sẽ khuấy đều tay. Em nhìn thấy chưa? Khi màu hồng và kết hợp với màu vàng thì nó đã chuyển sang một màu khác đấy các em ạ. Nhìn thật đẹp mắt và thú vị đúng không em? Tiếp đến chị sẽ cho dung mì dịch rơ miệng vào. Và một cái slime của chúng ta đã hoàn thành rồi đấy. Nhìn trông nó rất là đẹp và độc đáo đúng không các em? Chị sẽ cầm nó lên cho các em xem nhé, xem nó có khác cái slime kim tuyến đầu tiên mình làm như thế nào. Đây, vẫn rất là dẻo và dai luôn các em ạ, rất là dai luôn. Các em có nhìn thấy không? Kim tuyến rất là nhiều luôn, rất là đẹp luôn, nhìn lấp lánh luôn. Và bây giờ chị sẽ để cái kim tuyến này xuống đây nhá, và chị sẽ hướng dẫn các em làm một màu kim tuyến nữa, xem nó có khác không các em. Chị sẽ để nó ở đây. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn các em làm slime kết hợp giữa màu trắng và kim tuyến màu hồng nhé. Chị sẽ cầm cái slime này lên cho các em xem nhé. Nhìn màu nó rất là sáng so với
hai cái màu trước đúng không em? Và kim tuyến nhìn rất là lấp lánh luôn. Bây giờ chị sẽ để xuống đây nhé. Cuối cùng chị sẽ hướng dẫn các em làm slime kết hợp giữa nhiều màu và nhiều loại kim tuyến khác nhau. Chúng ta bắt tay vào làm nhé. Tiếp đến chị cho nước. Và bây giờ chị sẽ cho một chút màu đỏ vào, thêm một chút màu vàng, một chút màu vàng, cộng thêm một chút màu cam vào. Rồi chị sẽ khuấy đều dung dịch này lên. Tiếp đến chị sẽ cho kim tuyến. Chị sẽ chọn 3 loại kim tuyến này: màu cam, màu tím và màu xanh lá cây. Chị sẽ đổ trực tiếp 3 loại kim tuyến này vào và đảo đều tay như những lần trước. Màu xanh lá cây, màu cam, và màu tím. Nhìn rất là lung linh đúng không em? Và chị sẽ đảo đều tay lên. Dung dịch slime nhiều màu của chúng ta đang dần kết dính rồi này các em này. Chị sẽ đảo đều tay thêm một chút nữa nhé. Thử cầm lên xem nó có dính cùng em nhé. Không dính các em ạ. Nhìn trông lạ mắt chưa này các em ơi. Wow, chị nghĩ nhìn nó giống như là màu nâu ấy các em ạ. Dung dịch nhiều màu của chúng ta đã hoàn thành xong rồi đấy các em. Nhìn cái slime nhiều màu này nhìn rất là lung linh đúng không em? Và rất là dai nữa. Thế là hôm nay chúng ta đã hoàn thành xong cách làm nhiều loại slime kim tuyến. Chị sẽ đặt cái này ra ngoài bàn này xem màu nào đẹp hơn các em nhé.
Và đây là những slime mà ngày hôm nay chị và các em đã hoàn thành xong. Rất là dai luôn các em ạ. Bây giờ chị sẽ cuộn những cái slime này lên xem nó như thế nào các em nhé. Và bây giờ chị sẽ thử cuộn tất cả những slime này vào với nhau xem như thế nào nhé các em nhé. Sẽ cuộn tất cả những slime này vào với nhau. Khi trộn những cái slime này với nhau nhìn rất đẹp luôn em. Cuộn một vòng nữa nhé. Chị nghĩ cái này mà làm đồ chơi cho các bạn vào những giờ nghỉ, những giờ sau giờ học rất là bổ ích và rất dễ làm nữa, mà các em có thể thỏa sức mình sáng tạo slime với đủ các loại màu sắc luôn. Đây. Các em thấy không? Với 4 màu slime bây giờ chị không biết cái slime của chị là màu gì luôn. Nhưng mà sờ vào nó thì rất là thú vị luôn. Thế là ngày hôm nay chị và các em đã hoàn thành xong cách làm slime kim tuyến. Mong là các em sẽ yêu thích và học cách làm. Chúc các em thành công và hẹn gặp lại các em ở những video tiếp theo của kênh Tom Tép Kids. Xin chào và hẹn gặp lại.